Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Thêm một món bánh úng nữa dành cho mùng 5 tháng 5 này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn. Lần này mình sẽ làm bánh ú mặn, bánh ú bá trạng của người Hoa. Thành phẩm bánh vô cùng mềm dẻo, phần nhân thì rất là ngon, kết hợp phần đậu phộng bui bui béo béo. Trước tiên mình sẽ đi chuẩn bị phần thịt. Đây là 300g thịt ba chỉ. Công thức này mình làm được 10 cái bánh nên phần thịt mình sẽ chia ra 10 miếng to hoặc là 20 miếng nhỏ. Gia vị ướp vào thịt gồm có 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê tiêu xay, 1/8 muỗng cà phê ngũ vị hương, 1/2 muỗng canh rượu nấu ăn, 1/2 muỗng canh hắc xì dầu và 1/2 muỗng canh dầu hào. Mình sẽ đeo bao tay vào và dùng tay để trộn đều hỗn hợp thịt. Bọc kín tô thịt lại và để trong tủ lạnh. Nguyên liệu tiếp theo là 20g tôm khô. Tôm khô này mình chỉ cần rửa sạch và để ráo, không cần ngâm. Và 5 cái nấm đông cô. Mình sẽ cho 300g nước ấm vào, ngâm khoảng 10 phút hoặc cho tới khi nấm mềm. Nấm sau khi ngâm mềm, mình sẽ đem đi vắt nước. Phần nước ngâm nấm mình để qua một bên một chút, mình làm sau. Phần nấm thì mình sẽ cắt bỏ chân nấm và cắt làm hai. Phần gạo nếp thì Hana sử dụng 500g nếp. Sau khi vo sạch, mình sẽ ngâm nước khoảng 4 tiếng. Sau đó trút ra rổ và để cho ráo nước. Bắt một cái chảo lên bếp, đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Hana sử dụng dầu hành. Sau khi dầu nóng, cho phần tôm khô vào, xào cho tới khi có mùi thơm. Và để qua một bên. Cho chảo trở lại bếp, mình cũng tiếp tục đun nóng 1 muỗng canh dâu. Khi dầu nóng thì mình sẽ cho phần nấm vào, xào khoảng 1 phút. Sau 1 phút, nêm vào nấm một xíu muối và trộn đều lên thêm 1 phút nữa. Và cũng để nấm qua một bên. Mình cũng tiếp tục đun nóng 1 muỗng canh dâu. Khi dầu nóng thì mình sẽ cho vào 1 muỗng canh tỏi băm, 1 muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành và tỏi vàng và thơm. Bây giờ mình sẽ lấy thịt trong tủ lạnh ra và xào khoảng 5 phút cho tới khi thịt săn lại. Sau 5 phút, mình sẽ thêm vào 3 muỗng canh nước ngâm nấm và trộn đều lên, nấu cho tới khi hỗn hợp sôi. Thì cho hết phần nấm chiên lúc nãy vào. Trộn đều, để nắp lại và nấu cho tới khi thịt cạn hết nước.
Sau khi thịt đã rút hết nước thì mình sẽ cho ra tô và để cho nguội. Chảo kho thịt rất là thơm nên mình không cần phải rửa. Mình cũng tiếp tục đun nóng một muỗng canh dâu. Khi dầu nóng cho vào một muỗng canh hành tím băm, một muỗng canh tỏi băm và mình cũng phi vàng hành và tỏi. Khi hành và tỏi vàng và thơm thì mình sẽ cho hết phần nếp vào, trộn đều lên khoảng 5 phút. Sau 5 phút mình sẽ nêm vào nếp 1/2 muỗng canh hắc xì dầu, 1/2 muỗng canh dầu hào và trộn đều lên. Phần này cô bác anh chị và các bạn có thể điều chỉnh. Nếu mình muốn màu đậm thì mình sẽ thêm hắc xì dầu, nếu muốn nhạt thì mình sẽ bớt. Trộn đều hỗn hợp nếp xong thì mình sẽ nêm vào một xíu muối, một xíu ngũ vị hương nếu thích. Không thích cô bác anh chị và các bạn có thể bỏ qua, nhưng nếu cô bác anh chị và các bạn cho vào thì phần bánh ăn sẽ có mùi vị thơm và ngon hơn. Mình cũng tiếp tục trộn đều và cho hết phần nước ngâm nấm lúc nãy vào. Mình tiếp tục vừa khuấy vừa xào cho tới khi phần nếp rút hết nước. Sau khi nếp đã rút hết nước và phần nếp ra chất nhựa kết dính với nhau thì cô bác anh chị và các bạn mình sẽ cho vào 1/2 muỗng canh nước tương và một xíu tiêu xay. Cuối cùng thêm phần tôm khô mình chuẩn bị lúc nãy vào, trộn đều lên và tắt bếp. Cho nếp ra ngoài một cái tô lớn, thêm vào một muỗng canh hành phi. Đây là 100g đậu phộng ôm. Hana có chia sẻ đường link và cách làm phía dưới. Mình sẽ trộn đều hỗn hợp nếp này lên một lần nữa và chuẩn bị đi gói bánh. Và Hana cũng chuẩn bị thêm 10 cái lòng đỏ trứng muối. Nếu cô bác anh chị và các bạn không thích, mình cũng có thể bỏ qua. Đây là phần lá tre khô. Hana luộc nước sôi khoảng 5 phút, sau đó rửa thật sạch và để ráo nước. Mỗi cái bánh mình sẽ sử dụng 3 lá tre. Khi rửa lá thì cô bác anh chị và các bạn nhớ để riêng lá lớn và lá nhỏ để mình lấy cho dễ. Mình sẽ cắt bỏ 2 đầu lá cho gọn bớt. Lá nào lớn thì mình để nằm dưới, lá nào nhỏ thì mình để nằm trên. Phần lá thứ nhất thì bề láng cô bác anh chị và các bạn ụp xuống, phần nhám mình đưa lên. Lá thứ hai thì mình sẽ trở ngược đầu lại, phần này mình sẽ đặt phần láng lên trên. Lá thứ ba mình cũng làm giống như phần lá thứ hai. Mình làm như vậy một chút, mình lấy bánh ra dễ, không bị dính lá. Mình sẽ gấp lá vào để tạo thành hình cái phễu. Cô bác anh chị và các bạn nhớ để ý, một đầu dài và một đầu ngắn. Mình sẽ chia đều nếp ra làm 10 phần. Mỗi phần gồm có một lớp nếp, chánh giữa mình sẽ để thịt, nấm và trứng.
Sau đó cho phần nếp còn lại lên phía trên và ém cho thật là chặt. Mình ém chặt tay một xíu thì một chút mình nấu bánh nở, bánh sẽ dẻ và ngon hơn. Cách gói bánh thì rất là đơn giản, Hana đã chia sẻ rất là nhiều lần rồi. Sau khi gói bánh xong, mình chỉ cần túm hai bên mép lá cho thật là chặt để một chút bánh không bị xì ra ngoài. Và dùng dây buộc chặt lại. Phần dây sau khi buộc xong, mình có thể cắt ngắn hoặc là mình chừa một cái dài để một chút mình kết nối với những cái khác. Mình làm như vậy khi nấu bánh xong, mình sẽ dùng dây đó để treo bánh lên để bánh được khô ráo. Luộc bánh thì cô bác anh chị và các bạn mình đừng dùng nước lạnh mà mình nhớ đun sẵn một xửng nước sôi. Khi gói bánh xong, mình sẽ xếp bánh vào xửng, sau đó chế nước sôi vào ngập bánh và mình đậy nắp lại. Nếu cô bác anh chị và các bạn thấy bánh nổi lên, mình nhớ dùng vật nặng đè lên. Đậy nắp lại và nấu ở lửa vừa khoảng 4 tiếng. Sau 4 tiếng, vớt bánh ra, xả qua nước lạnh cho bánh nguội bớt. Sau đó treo bánh lên để ráo. Đây là bánh của Hana sau khi để qua một đêm. Bánh rất là dẻ chặt. Màu bánh thì không quá đậm cũng không quá nhạt. Nếp thì dẻo mềm, đậu phộng thì bùi bùi. Lòng đỏ trứng vừa bùi vừa béo. Phần thịt thì vừa thơm vừa ngon. Tất cả các hương vị đặc biệt đều hòa quyện vào chung một cái bánh, sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn một chiếc bánh ú nhân mặn rất là đặc biệt, vừa ngon vừa dẻo. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn.